quan khách ngày xưa thì chú rể Mạnh Tuân của chúng ta vẫn than thở nói rằng ế bơ vơ một mình. Cô đơn sớm tối kiếm tìm, sáng thì Facebook, tối thì Zalo. Một hôm ôi bóng bất ngờ, có nàng công chúa đó là Thánh Chi. Và tuân liền xin số làm quen, ấy mà mới trong đã gần 3 năm. Hôm nay tiệc cưới đình đình, Chi là cô dâu và Mạnh là chú rể. Rồi, xin cảm ơn hai em. Xin mời hai em tiếp tục cùng với trai cho banh thứ hai. Xin mời hai em cùng xếp lại gần với nhau thực hiện nghi thức khui rượu. Kính thưa quý vị khách quý, rượu này chắc nhớ ngàn thương, rượu này bước đến con đường tình yêu, rượu này muốn nói một lời cảm ơn mẹ đã có công sinh thành nuôi dưỡng, cảm ơn cha đã bao ngày chở che, cảm ơn hai bác trưởng đoàn cùng những chuyến xe đưa hai con Mạnh Tuân và Thanh Chi neo đậu đến bến bờ hạnh phúc. Bắt đầu trong tiệc cưới vô cùng đơn giản nhưng rất trang trọng vì trong đó chứa chan rất nhiều thăng hoa cảm xúc, hương vị ngọt ngào tình yêu của hai em. Mạnh Tuân đang sánh duyên cùng với Khánh Chi. Và ngày hôm nay Khánh Chi đang rất vinh dự được sánh duyên cùng với chú rể Mạnh Tuân. Vòng tay cầu hôn tình yêu của em lúc lên trên cao vầng trăng siêu em. Đều có hình tròn biểu tượng cho mặt trăng và mặt trời đã hòa quyện với nhau để tôn vinh tình yêu của hai em Mạnh Tuân và Khánh Chi là mãi mãi. MC đến từ 1 đến 3, hai gia đình cùng nâng ly rượu cao để cảm ơn. Mời quý vị quan khách bắt đầu chung tay khai tiệc buổi lễ ạ. MC được ban nhiệt đến này 1, 2, 3, xin mời quý vị quan khách chúng ta cùng nâng ly khai tiệc mừng đại lễ thành hôn Mạnh Tuân